Ông ta là một người làm bánh bao nổi tiếng, không phải vì tài năng làm bánh của mình, mà bởi nguyên vật liệu đáng sợ ông ta dùng để làm bánh, đó là thịt người. Đây là câu chuyện dựa theo sự kiện có thật về Lão Vương, chủ tiệm bánh bao ở thành phố Nam Kinh, Trung Quốc. Mùa hè những năm 1980, Lão Vương lúc bấy giờ đang bán bánh bao như thường lệ trước nhà mình. Có một nam thanh niên đi xe đạp tiến đến, cất giọng nói: Ông chủ, lấy cho tôi 4 cái bánh bao loại lớn nhất. Lão Vương nhanh nhẹn chọn 4 cái bánh bao và đưa cho chàng trai. Tuy nhiên, sau khi trả tiền, anh không rời đi mà vẫn đứng tại chỗ để thưởng thức. Anh dùng tay để tách lớp bánh bên ngoài, để lộ nhân bên trong. Sau đó anh chỉ ăn mỗi nhân thịt, húp nước thịt sánh mịn trong đó, còn phần vỏ bánh thì vứt xuống đất. Đây có lẽ cũng là cách ăn của một số người. Ông chủ Vương khi nhìn thấy người đàn ông kia lãng phí thức ăn, bèn ôn tồn bảo: Chàng trai trẻ, đừng nên lãng phí thức ăn một cách vô cớ như vậy chứ, thật không hay chút nào. Anh ta nghe xong bèn tức giận nói: Lãng phí cái quái gì chứ, vỏ bánh bao ông làm cứng như đá ấy, ngay cả chó nó cũng không thèm ăn kìa. Ông nhìn đi. Sau đó, chỉ vào con chó lớn màu vàng đứng kế bên. Quả nhiên, con chó kia chỉ cúi xuống liếm nhân và nước thịt còn sót lại, tuyệt đối không đụng đến vỏ bánh. Điều này khiến cho Lão Vương cảm thấy bị sỉ nhục, tức giận đỏ mặt. Lập tức, Lão Vương bèn dùng cây gậy gỗ để ép bánh, mà cứ đánh liên tục vào đầu anh thanh niên kia. Vô cớ bị đánh nên anh chàng cũng không phải dạng vừa, bèn dựng xe đạp vào lao vào Lão Vương. Hai bên lúc đầu vẫn còn cự cãi nhau. Lúc này, Lão Vương bèn cầm cây thìa dài gần 1 mét, khi đến hồi căng thẳng, không kiềm chế được mà đập vào gáy của người thanh niên. Anh ta lập tức ngã gục xuống. Lão Vương vẫn bình tĩnh cho rằng chỉ là bất tỉnh, lát nữa sẽ tỉnh táo lại, bèn khiêng anh ta đến một chiếc bàn nhỏ và đặt anh ta nằm ở đó. Xong việc, ông bèn ra ngoài bán bánh như cũ. Chẳng mấy chốc, sau khoảng 2 giờ đồng hồ, bánh bao của Lão Vương cũng được bán gần hết, khách hàng liên tục đến và mua mang đi. Bấy giờ, Lão Vương mới nhớ ra người đàn ông lúc nãy, bèn đi vào trong nhà và kiểm tra. Kỳ lạ là người kia vẫn giữ nguyên tư thế không thay đổi, không có dấu hiệu tỉnh lại. Để chắc ăn hơn, ông bèn tiến đến để kiểm tra. Khi chạm vào người anh ta, cơ thể đã lạnh ngắt. Lão Vương giật mình, bèn thử hơi thở, không có hơi thở, anh ta đã chết từ lâu rồi. Lúc này, Lão Vương mới biết mình đã gặp họa lớn vô cùng. Trong giây lát, Lão Vương quyết định sẽ giấu kín chuyện kia. Ông kéo thi thể vào sân sau, dùng cái chăn lớn phủ lên người, đặt sau cánh cửa. Sau khi mọi việc xong xuôi, ông lại giả vờ như không có chuyện gì và bình thản tiếp tục bán bánh bao. Nhưng sau đó, ông lại suy nghĩ sẽ làm gì để xử lý cái xác kia. Trong khi đang băm thịt để làm nhân bánh, nhìn thấy đống thịt tươi ngon này, một ý tưởng xấu xa độc ác hiện lên trong đầu. Nói là làm, ông bèn dùng dao chặt thịt lợn, để chặt xương, sau đó lóc ra, xoay nhuyễn thịt và băm nhỏ để làm nhân bánh. Ngày hôm sau, khi mẻ bánh đặc biệt này hoàn thành và bày bán, đột nhiên ông lại có cảm giác lo sợ bị phát hiện bởi mùi vị khác lạ. Không ngờ, phản hồi trực tiếp từ những khách hàng lại ngược lại, sau khi ăn liền khen nức nở hương vị bánh bao của ông ngon tuyệt vời. Và thế là, những ngày tiếp theo, lượng người xếp hàng để tranh nhau mua số bánh bao đó tăng lên, doanh số phải tăng gấp đôi so với trước đây, khiến Lão Vương vui như cha sống lại. Nhưng chỉ sau 1 tuần, lượng thịt kia đã hết, chất lượng bánh bao lại trở về như cũ. Lão Vương phải nghĩ ra giải pháp để cứu vãn tình hình. Hôm nay, một cặp vợ chồng người nước ngoài đi du lịch, nghe tiếng đồn về bánh bao của ông nên muốn đến thưởng thức, vừa ăn vừa chia sẻ rằng ngày mai bọn họ sẽ quay về nước. Đôi mắt Lão Vương sáng lên. Cơ hội đây rồi, những người này vốn hay đi du lịch khắp nơi, nếu bỗng dưng mất tích chắc cũng không ai để ý đâu. Lão Vương bèn bảo người đàn ông kia, mình còn những chiếc bánh bao đặc biệt để trong phòng, muốn ông tự tay thưởng thức, hãy đi theo tôi. Người đàn ông kia dĩ nhiên cảm thấy xúc động vô cùng, không mảy may nghi ngờ, và rồi lợi dụng lúc ông ta không để ý, liền lấy cái thìa sắt và đập vào đầu, khiến ông ta ngã xuống không kịp ngáp. Liền sau đó, Lão Vương thong thả bước ra ngoài, báo với vợ ông ta rằng chồng bà đang bất tỉnh, hãy đến giúp đỡ ông ấy. Người vợ lo lắng đi theo và trông thấy chồng mình nằm dưới đất, vội lao tới kiểm tra. Lão Vương không ngần ngại mà đánh thêm một cú vào đầu người vợ. Vậy là cả hai vợ chồng tội nghiệp đã phải bỏ mạng. Vì đã có kinh nghiệm lần trước, lần này mọi khâu chế biến đều suôn sẻ và nhanh chóng hơn. Lương tâm của gã đồ tể đã trở nên biến chất. Sáng sớm hôm sau, sau khi thức cả đêm để hấp bánh, quầy hàng bánh bao của Lão Vương đã đông người xếp hàng để chờ đợi mua bánh. Nhìn số lượng bánh được tiêu thụ và gương mặt phấn khởi của những thực khách có cơ hội được ăn bánh bao, Lão Vương cảm thấy tràn đầy niềm vui. Ông ta lúc này cũng đắn đo. Tình hình cứ như thế này thì chả mấy chốc lại hết nguyên liệu để làm mất, phải mau mau nghĩ ra cách thôi. Và khi đó, tháng 7 năm 1980 ông lại lấy danh nghĩa cần tuyển thợ phụ việc, đăng báo tuyển dụng. Điều kỳ lạ là ông chỉ ưu tiên những người vô gia cư, những người xa quê, những người không còn người thân thích. Tiêu chí đặc biệt đi kèm là người hơi mập mạp. Nhưng trong quá tuyển dụng, đã xảy ra sự cố. Một người đàn ông khi đang ăn bánh bao tại chỗ thì có điều sinh nghi. Ông ta vốn là một bác sĩ.
ông vẫn có thể ngửi thấy mùi xác chết lẫn trong mùi thơm của bánh bao. Vả lại, nếu khi nếm một cách cẩn thận, ông vẫn nhận ra thịt có chứa vị chua khác hẳn so với thịt heo. Bác sĩ Trần không thể không đặt câu hỏi về chiếc bánh bao này. Nước thịt chảy ra từ nhân bánh bao cũng có vị khác so với các loại bánh bao bình thường, màu vàng lại giống như màu mỡ người. Ông không dám tiếp tục ăn chiếc bánh bao này, bèn gói tất cả và mang lên cơ quan công an gần nhất. Các cảnh sát viên rất chăm chú khi tiếp nhận thông tin này, bằng chứng cũng được pháp y kiểm tra. Khi có kết quả, nó khiến mọi người rất sốc, bởi thành phần chứa trong nhân thịt bánh bao có đến 80% là trùng khớp với thịt người, khả năng cao là thịt người. Vì vậy, cảnh sát đã cử một đội lập tức bao vây quán bánh bao kia, giải tán đám đông đang xếp hàng đứng mua. Khi khám xét trong nhà, những phần thịt người chưa được xử lý chất trong tủ, xương được chôn ở sân sau. Trước những chứng cứ không thể chối cãi, Lão Vương đã bị điều tra, lương tâm của ông ta cũng thức tỉnh. Nhưng những giọt nước mắt muộn màng kia chỉ là vô ích, sẽ có bản án thích đáng của pháp luật đang chờ đợi ông ta.